Em trộn mồi nhanh lắm, 1 phút 30 giây. Hương liệu thì anh em cứ sử dụng hương liệu bình thường của anh em nhé. Em hôm nay em sẽ cho hương liệu vừa vừa thôi, không phải là quá. Chút hương liệu này, hương liệu này em tự làm nhé. Đây là mồi xả này. Cá này. Tất cả luôn này sử đất. Hôm nay vừa câu vừa được nghe nhạc anh em ạ. Bông tuyết thì em có xay lẫn vào trong này rồi nhé, nên em không phải cho bông tuyết nữa. Bình thường ra thì cám bình thường, cám cá bình thường thì anh em nên sử dụng một ít bông tuyết cho cái mồi xả của anh em mình bông tơi nhé. Mồi này của em thì em trộn sẵn bông tuyết trong này rồi. Cái này hơi khô, cho thêm chút nước nhé.